Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ sửa một cái nồi cao tần nhưng mà điện 220 nhé. Dạo này có duyên với Sun Home Mama quá các bạn ạ. Có những con này là Sun Home Mama cao tần nhé. Nó đang tình trạng là khách báo là mất nguồn nhé. Để test nó xem nó là mất nguồn do dây cấp nguồn hay là phần mạch nhá. Đây mình có cái cuộn dây mới này. Mình vừa mới bóc tem rồi đấy. Dây này to nhé các bạn nhé. Dây 3x1 này. Dây cơm rất là tốt đấy. Mình sẽ cắm thử nhé. Cắm cấp nguồn này. Cắm qua bóng chống chập nhé. Không thấy lên này các bạn này. Ăn 1,9W này, chứng tỏ là đã có điện vào cầu điếu hút nhé các bạn nhé. Có điện vào mạch ấy mà cái này không lên này. Mình sẽ tháo ra mình check kiểm tra nhé. Xem là nó có bị làm sao không. Nhỡ đâu nó đứt dây sao nhỉ? Đứt dây nó mất cái nguồn cấp. Cái dây ở đây này. Dây lên phần lắp này nhé. Nó đứt dây này, nó mất nguồn cấp nhé các bạn nhé. Tình trạng này thì mình đã gặp rồi nhé. Cái dòng khác thì mình sẽ có cái kết luận là chết công suất, nhưng dòng này cũng có thể chết công suất nha các bạn nhé. Tại vì nó chạy IH mà. IH là việc chết công suất là rất là bình thường thôi. Chẳng có gì lạ cả. Mình nhìn qua dây đây có thể đứt ở cái cuống dây đây nhá. Vì nó bẻ lên bẻ xuống rất là nhiều, nó dễ gãy nhá. Đây mình sẽ tháo ra. Con này thì trước đây là lâu lắm rồi mình cũng đã xử lý rồi. Trước đây nó xử lý cái lỗi E mấy, E3 hay E mấy nha. Nhưng mà cũng sửa lâu rồi mình cũng không nhớ đâu các bạn ạ. Nhiều khi mình chỉ nhớ là cái mình này mình đã từng sửa rồi. Mình cứ nhớ những cái không quan trọng vào đầu này. Chả giải quyết được cái vấn đề gì cả. Là nhiều khi có khi là nó hỏng cái phích này, cái cắm không liên điện, nhưng mà mình đã thấy cái công suất là gần 2W rồi, nên là khả năng là điện đã vào mạch rồi các bạn nhé. Cái này cục cầu chì thì nó đã ở cái dạng đen, nên là mình dạng bọc gen ở ngoài màu đen ấy, nên là mình cũng khó nhận biết là xem nó đã đứt cầu chì hay chưa nhá. Đây mình chỉ đo qua nhanh rồi. Ô, cầu chì ok nhá. Cầu chì ok thì đấy, có khả năng như mình bảo không, mình đoán là cái phần thân trên này, phần cáp kết nối nó đứt nhé các bạn nhé. Mình cứ tháo ra mình kiểm tra thôi. Dạo này mình bận quá nên mình cũng không được ra video. Ra video các bác xem này, các bác like không share được thì like cho em video. Video nó đỡ bị flop. Kiểu video nó bị flop này là kênh này cũng sẽ không có đề xuất đâu các bác ạ. Cái này thì cũng có thể là nó quá nhiệt đây này. Bạn nhìn thấy đây có một cái cầu chỉ nhiệt đây này. Cầu chỉ nhiệt theo mình đoán là nó cái màu xanh này. Mình đo nhá. Thông mạch này. Vẫn ok nhá. Thì có thể nó lên khiển này các bạn ạ. Mình check đây. Hơi rút cái dây như để mình check dây như hôm trước mình có kiểm tra nha các bạn nhé. Kiểm tra ở cái video trước mình đã từng sửa cái nồi, nhìn là cũng nồi như này thì phải. Mình có rút kiểm tra qua thì chưa thấy gì nha các bạn nhé.
nên là mình sẽ cấp nguồn, mình đo nóng là xem này, xem ở trên mạch nó đã có nguồn cấp chưa này. Nếu mà có rồi thì mình sẽ quay vào, mình sẽ kiểm tra cái phần khiển nhá. Cầu chì mình đo nó ok thì khả năng check công suất là sẽ không xảy ra nhé. Có thể phần kết nối giữa phần bo công suất và bo khiển nó đang đứt sợi dây nào đấy. Đây mình đã cấp nguồn này, check xem cái phần xem có 7805 đâu này, để mình ngắm nghĩa đã nhá. Xem 7805 đây, 7805 đây, mình đã nhìn đến 7805 đây này, đây nhá. Đây phần 7805 là chỗ này nhá, chỗ mình chỉ đây mình sẽ đo này, cấp nguồn nhá. Chưa có nguồn in vào đâu các bạn ạ. Không có in thì làm sao có out được. Chưa có in thì không có out, nên là mình check lại nhá. Đo điện AC này, xem nó đã vào cái cọc và cấp này trên này có AC nhá. AC có 240V này. Mà trong khi đó không có nguồn tại 7805 nhá. Đây mình đo lại này. Đó, không có này. Thì mình sẽ dò ngược lại nhá. Đây là cầu chì nhiệt này. Đây cầu chì nhiệt mình đo lại các bạn xem nhá. Lúc trước là mình đã đo rồi đấy. Nó thông nhá. Giờ là mình loại trừ được cầu chì nhiệt nhá. Còn đây là cảm biến này, không cần đo đâu. Đây là quạt này. Quạt này thì khả năng nó kéo sập nguồn xuống thì khả năng là không phải nhá. Mình vừa làm mình vừa phân tích qua thôi. Chứ lúc nào cũng vẽ mạch này, cái công vẽ mạch này nó rất mất thời gian nhé các bạn ơi. Vẽ mạch sẽ giúp mình hiểu về mạch hơn, nhưng mà không phải cái gì mình cũng vẽ mạch nha. Đây cầu chì thì cầu chì này, và cầu chì mình đo này, trước đó mình đã đo thông rồi này. Đó, cầu chì thông rồi. Cầu chì sẽ từ cầu chì này cấp vào chân một con cầu diode này, một chân còn lại này vào chân cầu diode này. Đấy, đã có điện AC vào đây này, đã có điện 310 này. Mình sẽ cắm lại rác này nha, mình sẽ đo sống nha, đo sống, đo nguồn tại chân cầu diode nhé. Chân cầu diode thì khả năng chắc chắn là sẽ có nguồn này, nó đang mất nguồn, nó đang mất nguồn tại phần IC nhá. Không có nguồn này mình sẽ kiểm tra cái con trở đây trên mạch này, 22 ohm này các bạn này. 22 ohm này thì nếu mà đứt nhá, đứt thì sẽ không có nguồn mà cấp cho IC đấy các bạn ạ. Đây nó có keo này, có keo thì mình lật ngược lại mình đo này. Đây có hình con trở này, đây nhá, đây là con trở 22 ohm đấy, đo nhá. Đây là mình đang để thông mạch này. Đấy, nó có giá trị đây là 24 ohm này. Vậy đã có nguồn đấy nhá, vậy đã có nguồn vào đấy rồi. Đấy thì mình đo thẳng ở cái con tụ 4,7 UF 400V nhá, xem đã có 310V ở đấy chưa nhá. Lại chỉnh đồng hồ lên nhá, 1000V này.
Đo này, đã có 336 rồi này. Đã có 336 rồi này. Mà này không có nguồn này. Không có nguồn tại 7805 nha. Đấy, mình đo lại không có nguồn nào đâu. Đã có nguồn vào IC rồi. Nguồn IC và nguồn vào cấp vào tụ nha. Con này nó có IC là Highway P100G. Đây. Mình zoom nha. Đó, nhìn này. Đấy, Highway P100G đấy. Nhìn mạch này, nhìn qua thì mình nhìn nó khá là giống trên nguồn Viper 12 nhá. Nhìn qua thôi, mình cũng chưa dò đâu. Mình nhìn qua thôi. Đây nó cũng cái chân 5678 này. Cũng thành cụm giống Viper 12 nhá. Nhưng mà khác là cái chân 3 này. Chân 3 nó không sử dụng này các bạn này. Và chân 1, chân 2 thì nó giống Viper nhá. Chân 4 này. Đây có một cuộn này. Sơ đồ nó sẽ khác một chút đấy. Nên mình xem nhé. Để mình check qua này, xem có độ chế để mình xem nguồn đấy. Xem có phải IC nó lỗi nó không dao động không. Lỗi IC nó không dao động nó sẽ không có tạo ra nguồn cấp cho con 7805 này. Để tạo ra nguồn 5V cho cấp cho vi xử lý nha các bạn nhé. Đấy, mất nguồn nhiều khi mình phải kiểm tra xem nó mất nguồn khối nào, khối công suất, do khối công suất hay do khối nguồn. Đây là đang bị lỗi khối nguồn nhé. Khối nguồn này nếu các bạn nó làm nhanh thì mình sẽ tạo một cái nguồn cho 7805 này, và một cái nguồn nữa sẽ nuôi cho con quạt và khối driver. Còn quạt này thì mình không nhớ là bao nhiêu V nữa. Mình cái tháo ra là mình sẽ biết thôi. Là khối driver sẽ nuôi cho quạt là nuôi cho driver là như nhau thôi. Đấy, cấp hai nguồn đấy là mình sẽ giải câu vào là đã chạy nhá. Còn đây là mình sẽ giải quyết, mình sẽ sửa zin nếu IC mua được, hoặc là trong trường hợp độ chế là IC khác làm cho mạch này nó chạy được nhá. Tại vì nhìn sơ qua thì mình có thấy có cái biến áp này, có biến áp này, có con BV26 này, có con tụ 104 ở đây này. Nhìn mạch sơ qua có tụ lọc nguồn này, nguồn ở chân này khá là giống trên mạch Viper 12 nhá. Để mình check kiểm tra vào. Đây mình vừa tìm được cái chỗ bán này các bạn này. Giá 142k nha các bạn nhé. Để mình sẽ xem có không được thì mình sẽ độ nha các bạn nha. Trong quá trình mình vẽ mạch nhé, mình vẽ mạch ra mình định độ IC thì mình đã tìm ra cái con linh kiện lỗi nha các bạn nhé. Này, tại sao mình dò ra mình mới phát hiện ra này các bạn nhé. Khi mình dò đến nguồn 18V này thì mình kiểm tra thì cái trên mạch này nó vẫn còn nguồn 18V nha các bạn nhé. Nó đang mất nguồn cấp cho IC 7805 nhé. Không có nguồn nuôi cho 7805 đây. Nên là nó sẽ không có nguồn để nó nuôi vi xử lý đấy. Nên mình sẽ đo lại các bạn nhé. Cấp nguồn này ở trên mạch này, ở trên mạch đây nhá. Trên mạch đây có một chân 18V này, một chân GND và chân 5V này. Mình đo cho các bạn xem nhé. Chân 18V này, đây là có 18,18V này, và đo cái chân GND với chân 5V nhé.
Ồ, đã có 5V này các bạn này. Trước đó thì nó không có 5V nha các bạn nhé. Mình đã nhổ cái con linh kiện là lỗi ra đấy. Và khi mình đã đóng linh kiện khác vào, giờ đóng lại nó lại có nguồn 5V này các bạn này. Với trường hợp này là cái con linh kiện này đang có vấn đề đấy. Mình đã nhổ ra và mình đóng lại. Đóng lại để mình cho các bạn biết là nguyên nhân lỗi tại sao nó mất 5V thôi. Mà bây giờ đóng lại nó lại có 5V các bạn nhé. Nguyên nhân là tại vì mình sửa cũng khá là nhiều rồi. Lỗi cũng do cái con linh kiện đây nó lỗi khá là nhiều nên mình đã phát hiện ra nó lỗi. Giờ mình đóng lại này các bạn này. Chân đây nhá. Đây mình đã đóng lại cái chân. Đây đang hỏng con diode này. Giờ mình đóng lại là có 5V các bạn nhé. Nhưng bây giờ mình sẽ thay. Khi mình đo có 18V mà mình đo không có 5V nhá. Thì mình dò lại các bạn này. Đây nó có cái cuộn bên áp này nhá. Khi mạch có 18V nhá. Thì nó phần này sẽ dao động. Dao động sẽ cái bên áp này sẽ tạo ra một cái nguồn nuôi cho cái con 7805 này. Thì cái nguồn này nó có cái mạch nuôi, nguồn nuôi cho 7805 này thì nó chỉ có một con BV26 này. Và cái cuộn bên áp này. Mình đo cuộn bên áp thì trước đó thì bên áp thì không đứt nha các bạn nhé. Bên áp không đứt mà mình kiểm tra thì đây, bên áp không đứt này. Rồi từ bên áp nó qua con BV26 này. Mình đã kiểm tra thang đo diode và mình cũng đã đo nguồn cấp cho con 7805 này. Đây các bạn nhìn sơ đồ cho các bạn dễ hình dung nhá. Đây là khi mình đo có 18V ở đây nhá. Mình vẽ sơ đồ mình đo có 18V thì mình dò lại. Dò lại đây cái cuộn này. Từ cái cấp cho 7805 thì nó sẽ qua có một con tụ lọc nguồn 18V đây nhá. Thì mình đã check kìa. Con BV26 và một con UF407 này, cái cuộn dây này. Đấy, nó chỉ có mấy con linh kiện này thôi. Thì dựa vào cái kinh nghiệm làm thì mình đã dò ra con BV26 này. Nó lỗi thì mình đã lấy kiếm con BV26 này. Mình đóng vào nhá, đóng vào đây nó có nguồn 5V và mình đóng lại để mình quay video cho các bạn xem mà giờ đóng lên nó lại có nguồn 5V đấy. Đấy, mình đóng lại đo này. Đấy, nó đã có 5V bình thường nhé. Nhưng trong trường hợp này mình sẽ thay nha các bạn nhé. Vì cái con diode này khả năng là nó bị lỗi nhá. Mà mình cứ để này mình trả khách là khả năng là mình sẽ ăn đòn đấy các bạn nhé. Cái con diode BV26 này nó là một dạng diode nhanh nha các bạn nhé. Các bạn không có con BV26 này các bạn thay con FR4007 vào được. Nào còn là con diode nhanh nhá. Đây mình thay trở lại để cho mọi người xem mà bây giờ nó lại được. Là rất là mất việc. Nhưng mình sẽ vẫn thay mới nhé. Thay mới chứ còn để cái con diode này trong cái tình trạng như này là mình trả khách là mình dễ bị bảo hành nha các bạn nhé. Cái con này là một trong những cái nguyên nhân để dẫn đến nguồn có lúc có lúc không nhá. Tình trạng đây là lo mất hẳn đấy. Mình đã nhổ ra mình thay linh kiện thử để mình kiểm tra nguồn này đã có nguồn nuôi cho 7805 mà ban đầu thì mình kiểm tra nguồn không có nguồn cho 7805.
Mình cũng có thể là nghi cho 7805 nó bị chập chập IC này nhá, chập IC vi xử lý này, chập IC vi xử lý này gây ra tụt nguồn 5V. Nhưng mà tụt nguồn 5V thường là nó sẽ còn có 3V mấy đấy, 3V hơn 3V đấy, thì nó không có thể nào là lỗi 7805 được. Đây mình đã thay, bây giờ mình sẽ đóng con BV26 này vào này. Chứ để con diode BV26C zin này theo trên mạch là khả năng về mấy bữa lại nó lại tình trạng lỗi nhá. Tại vì mình đã dò ra chính cái con linh kiện này lỗi rồi. Đấy, nên nhiều khi các bạn nhá, nhiều khi mình tháo ra tháo vào nó lại lên nguồn. Nên là sau mình lại không biết nó lỗi ở đâu. Đấy là nhiều khi sửa chữa đấy, các bạn thấy thực tế thì có giống đâu. Ngay cả bản thân mình tìm ra con linh kiện chết đi nhá, linh kiện lỗi, chứ chết thì nó không chết hẳn. Đến khi mình đóng trở lại nhá, có khi đến lúc mình hàn nó nóng chân, nó cái tính chất trong cái con linh kiện này thì nó làm cho linh kiện nó lại dẫn điện, dẫn đến là nó lại có nguồn 5V. Nên là mình đã bắt được đúng rồi, nên là mình thay rồi mình sẽ đo lại nguồn cho các bạn xem này. Nguồn 5V này, đấy, 5V này. Này cái pan này nhiều khi cũng khá là khó các bạn nhé. Vì mình đo, bản thân mình đo cái con linh kiện, đo con linh kiện này này, con này là trên thân nó ghi là UF4007 này các bạn này, mà trên mạch nó ghi là BV26 này. Đây là một cái dạng diode xung này, con UF407 là một diode xung này, nhưng mà thực chất của nó nếu các bạn tra datasheet nhá, thì nó sẽ tính chất của nó sẽ không bằng con BV26 nhé các bạn nhé. Nên tại sao là thay cái con này, nhiều khi nó sẽ không đảm bảo cho cái tính chất là dòng cấp nhé. Nếu các bạn tìm hiểu về diode nhanh ấy thì các bạn sẽ biết là nó có cái gọi là gì nhỉ, mình hiểu đơn giản là một cái con diode nhanh này nó sẽ đảm bảo cấp cho dòng ra cái độ suy hao nó thấp nhá, nó cấp nguồn nó đảm bảo hơn các bạn nhé. Nên là cái con này nó thay không đúng này. Trên mạch nó ghi phải tính chất của nó là ít nhất là mình phải thay FR1007, nhưng mà dạng diode nhanh thì nó mới đảm bảo cho mạch nuôi này. Đấy, nên là sửa nhiều khi mình tìm ra được con linh kiện mà mình đo nó rõ ràng không hề lỗi nhá. Mình sửa mà mình không vẽ mạch, không biết được cái nguyên lý của nó thì mình cũng khó là dò nhá. Bảo nhiều khi các bạn gọi bảo con này mẹ chết ở đâu thì thực sự là mình cũng rất là khó này. Mình đo này. Đấy, một đầu 6 này. Đầu này không dò nhé các bạn nhé, không hề dò luôn. Vậy mà nó vẫn bị lỗi đấy. Khi mình hàn vào trên mạch nó có khả năng nó nóng nó lại được nhá. Đấy là mình ngay bản thân thực tế là lúc đấy mình vẽ mạch nên mình không quay cho các bạn thực tế, chứ vì mình đã đo. Sẵn cái mạch này nhá, cái này mạch này mình đã sửa có nguồn 5V này, cấp cho khiển vi xử lý rồi nhá. Mình sẽ cắm thử khiển lên này cho các bạn xem, cắm khiển lên để mình test cái phần khiển cho nó ok đã. Đây mình cắm khiển nha.
Đây mình đã cấp nguồn này, các bạn thấy lên này này. Đấy. Là như thế là mình đã sửa xong đấy. Nó cũng không hỏng nhiều đâu, hỏng có mỗi một con linh kiện thôi. Mình lúc trước mình cũng hơi sơ suất, mình không đo nguồn 18V. Thế khi mình đo nguồn 18V thì lại không có 5V, tại vì mình đo 18V đã mất rồi. Nên là mình cũng không đo nguồn 18V, mình tưởng 18V. Sơ suất thì là mình kiểm tra 5V đã không có 5V đấy. 5V thì mình check ra, đến khi mình vẽ lại mạch thì mình ý định mình độ nguồn đấy, độ IC Viper 12A. Thì bản thân cái con IC này lỗi nó sẽ không dao động, nó sẽ không tạo ra nguồn nhé. Vì tiện đây thì mình sẽ độ cái con IC Highway. Đây, các bạn nhìn sơ đồ này. Highway P100G nhé. Thì nó không khác gì so với cái mạch trước đây mình đã độ cái con cho con VKD09 này. Hình như bếp phòng ngoại thì phải. Đấy, nó khác một chút là chân 1 chân 2 là chân 4 này không liền như sơ đồ này nhá. Đây là mình so sánh này. Đây nó thêm một con tụ 104 là giữa chân 3 và chân 2 này. Và một con DZ nhá, 18V nhá. Mình đã độ thành công IC Viper 12A thay cho IC Highway P100G nhé các bạn nhé. Đây IC đây, Viper 12 này. Cái này thì độ thì thực ra nó rất dễ này các bạn. Mình chỉ luôn, mình hàn trên mạch cho các bạn xem nhé. Đây mình mắc một con DZ 18V này, từ chân 3 này, chân 3 sang chân 4 này, và một con tụ 104 từ chân 3 về chân 1 với chân 2 nhé các bạn nhé. Thì so sánh cái sơ đồ mạch giữa con Viper 12 này và cái mạch Highway 100G này thì nó chỉ khác nhau ở cái chân 3 này. Chân 3 này không sử dụng nha các bạn nhé. Chân FB nó không sử dụng nữa. Thì mình sử dụng cái chân số 3 này. Đây là sơ đồ mạch nha các bạn nhé. Lúc trước là mình đưa nhầm cái này nên vẽ chân 1 với chân 2 nó đi vào chân 4 nhầm nha các bạn nhé. Đây sơ đồ chuẩn nó như này. Thì mình chỉ cần mắc thêm cái chân 3 này. Chân này mắc thêm một con tụ 104 vào giữa chân 2 và chân 3. Và đây mình thêm một con DZ mà mình đánh 18V về chân 4 là ok nhé các bạn nhé. Sơ đồ nó thực ra nó không khác gì nhau cả. Khi mình nhìn lại sơ đồ mình độ thì mình nhìn ra mình vẽ nhầm cái chân 4 này các bạn nhé. Đấy, sơ sót nhưng mà may là cũng phát hiện ra là cũng không ảnh hưởng gì cả. Đấy, mình thêm mỗi cái con tụ 104 này và con DZ này thôi. Và mình độ được con IC nhé các bạn nhé. Độ rất là nhanh đây. Đây là trường hợp nó chết nha các bạn nhé. Đây là phần này mình làm thêm thôi. Đây mình đo cho các bạn xem nhé. Đây mình cấp nguồn này. Đây các bạn nhìn thấy mình đo này. Đấy là cao hơn 18V một chút nhá. Zin nó sẽ ra 18,18V đấy. Đây đo 5V này. Đấy, có 5V nhá. Nên là IC này các bạn độ có chết thì các bạn độ Viper 12A ok nhé các bạn nhé.
Các bạn nào có chết thì có thể thì chỉ cần cho thêm 2 con linh kiện đây, 2 con linh kiện là mình sẽ độ được cái IC này các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ nhấc ra, mình sẽ đóng lại IC này để hoàn thiện cái nồi cơm này các bạn nhé. Phần lỗi này nó do chết cái lỗi cái con IC BV26C này. Nhưng cái này thì là nhà sản xuất họ lại không dùng cái con BV26 mà dùng con UF 4007 này nhá, cũng là một là diode sung đấy. Nhưng diode sung này nó sẽ tính chất là nó không bằng cái con BV26 đó các bạn ạ. Nên là nó dùng một thời gian nó bị lỗi đấy. Đây mình sẽ đóng lại IC nhá. Đấy, các bạn tham khảo có thể lúc khi chết IC này thì độ sang Viper 12A. Còn mình giờ mình sẽ nhổ ra, mình sẽ trả lại cho nó zin nguyên bản nha các bạn nhé. Zin nguyên bản và mình sẽ lắp vào. Mình đã thay lại IC zin cho nó nhé các bạn nhé. Mình cũng không rõ là tại sao là nhà sản xuất lại dùng cái con này, con IC Highway P100G này, mà không dùng con Viper 12 nhé các bạn nhé. Cái con này trên Taobao thì mình tìm ra giá thì nó hơn 7 tệ một chút, 7,3 hay 7,5 tệ gì đấy. Thì tính ra là cứ cho là 8 tệ đi. 8324 8540 thì nó tầm 27.000 các tiền Việt Nam nhé các bạn nhé. 27.000 tiền Việt Nam thì về Việt Nam mà bán thì chắc nó phải tầm ở đâu đó 50.000, 50k đấy các bạn. 50k mà nếu mà mình thay IC với IC Viper 12 thì nó chỉ có giá khoảng 12, mình đâu không rõ là IC xịn nó 12 15.000 thì đấy. Thì tại sao nhỉ? Với một con nếu mà dùng cái Viper 12A thì mình sẽ thêm một con tụ 104 và một con diode Zener 18V thì chi phí nó cũng đâu cao hơn đâu. Còn nếu mà trên Shopee hay là Lazada thì mình search thì nó giá 150.000 hai con nha các bạn nhé. Giá khá là cao đấy. Nên là mình mà chết IC này, chết nguồn này thì các bạn là độ IC Viper 12 nhé các bạn nhé. Vừa rẻ mà vừa sẵn có, ai cũng có luôn. Nên là mình cứ thế là mình xử lý thôi. Ban đầu thì mình cũng nghĩ là nó lỗi IC. Lỗi IC thì mình độ IC check cái quá trình kiểm tra đấy. Kiểm tra thì mình cũng hơi sơ sót một chút là không kiểm tra nguồn 18V. Tại vì mình nhìn của nó là mình trong đầu mình có ý định là độ nên là nó cứ ám ảnh của mình, nên là mà thực ra nguồn 18V thì cái này độ thì cũng không có gì cả. Độ cái này thì có thêm mình nhìn qua có cái biến áp, có cái nguồn, mình nhìn qua thì thực ra cũng không cần vẽ đâu. Đang lắp này mình nhớ là cái con chân của cái con này mình chưa tháo cái điểm hàn. Mình phải tháo ra để mình nhấc cái điểm hàn cầu trì nhiệt ra các bạn nhé. Quên trong trường hợp là cái nồi nó cứ phát xung ra mà nó không nhận được nhiệt độ, nó có vấn đề về nhiệt độ, là nó không báo về được vị xử lý, là lúc đó là nó cháy cái mâm này đấy các bạn này. Nên là đang lắp mà nhớ ra quên, thế nào lại phải tháo ra đấy các bạn ạ. Nhiều khi nó kiểu thế đấy. Làm việc mà ngồi nói chuyện là nó hay mất tập trung đó. Ngay cả mình hôm nay thì người nó cũng khá là mệt, người nó kiểu mệt, làm việc nó sẽ kém năng suất đi các bạn. Giờ này rất là có duyên với mấy cái nồi san hô này, toàn san hô mới ấy thôi.
San hô với kangaroo đây. Có vẻ như là mọi người không mua lồi bãi, ngại lồi bãi thì các bạn hay mua những cái lồi cao tần, nồi cao tần của Trung Quốc. Nồi nó mới. Còn mua lồi bãi thì mình phải có kỹ năng về chọn lồi, hay là tìm được cái địa chỉ nào uy tín mình sẽ mua được cái nồi nó chất lượng. Đấy, con này tưởng là nặng nhưng mà cũng không nặng đâu, hỏng có mỗi con linh kiện này. Nhiều khi cái chăm đi sửa lọ sửa kia đấy, như mình ấy, kiểu cái đầu nó cứ đang ong ấy, làm việc nó không hiệu quả này các bạn ạ. Mà đầu nó cứ nghĩ nhìn cái IC lạ lạ thì này muốn độ để xem là sau mình không có IC là mình nó lại hỏng đúng phần nguồn đấy, thế là mới có ý định độ nhé các bạn nhé. Mạch nó nhìn nó lại giống Viper 12A nên là mình nhìn qua thì mình cũng sơ cua là mình độ IC luôn. Lần sau hỏng thì mình sẽ chỉ cần nhớ ra, mình không quên thì mình xem lại video của mình cũng sẽ nhớ để mình độ được các bạn nhé. Các bạn xem video thì cảm giác nhiều khi xem video thấy mình sửa cái gì đó cảm giác nó nhanh gọn, là thực chất thì làm thì nó cũng phải mất công thời gian đấy. Cái này của mình vẽ mạch ra vẽ mạch lúc mình chả hiểu sao mình lại vẽ cái nhầm cái điểm chân 4 của C mà mình vẫn sửa được. Thực ra mình cũng ít khi vẽ mạch lắm, trừ khi cái trường hợp nó phức tạp thì mình mới vẽ thôi, chứ còn đa số thì mình ít khi mình vẽ lắm. Đấy, như thế này cấp nguồn vào đây, test cho nó ok đây, khả năng chẳng cần test đâu, nó đã có ok rồi cơ. Đang ấy có điện thoại hỏi địa chỉ đấy các bạn, Google Maps mà không up cái bản mới này, nó hay chỉ không chuẩn đâu các bạn. Đây em test này, test nấu nhanh này, bấm start này, nhìn xem nó có phát xung này, đó phát xung nó báo E8 này, E8 này khả năng báo điện áp đấy các bạn nhé. Đấy, nó sụt áp và nó báo E8 đấy. Đấy các bạn nhìn đấy, nối E8 này có thể khi nào nó báo E8 là mình sẽ dựa vào cái này để sửa cái phần lỗi điện áp này các bạn nhé. Nên mình cấp nguồn trực tiếp này, nó sẽ không qua bóng chống chập, nó sẽ không bị sụt áp nhé. Nấu nhanh này, ấn start này. Đó, ăn dòng này. Đây các bạn nhìn đồng hồ này. Đấy, gần 1200W lama đấy. Đấy thì là lồi xong phần nguồn nhé các bạn nhé, nó chạy ok đấy. Đấy, các bạn tham khảo nhé, cách mình độ nguồn nhé, khi mà không có IC zin của nó nhé, để mình xử lý nhé. Đấy, mình xin kết thúc video đây nhé. Các bạn nhớ like và để cho mình video mình sẽ tiếp cận với nhiều người hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem nhé.